Xin chào, mình là Thạch Trang. Chào mừng mọi người đã đến với vlog của tuần này. Mình làm chiếc vlog này dành riêng cho những bạn nào mà đang kiểu bị trầm cảm mùa đông, cảm thấy trời u tối, ngày ngắn tí xong rồi chán chán buồn buồn các thứ, thì chúng mình sẽ học cách tập trung vào bản thân nhiều hơn và có một ngày thật là productive nhé. Ok, bắt đầu thôi. Có một cái tips để dậy sớm vào những ngày đông lạnh giá và u tối mình đã học được của bạn mình. Đấy là mua cái đèn tự động với mọi người, xong rồi cài đặt bằng app. Mình sẽ cài cho nó là vào lúc 6 giờ sáng hay là 7 giờ sáng sẽ tự động sáng dần lên trong vòng 10 phút. Nó sẽ mô tả lại cái sự sáng dần lên của mặt trời, mặc dù cái giờ đó nó chưa có mặt trời. Đó, thì khi mà nó lên đến cái độ sáng nhất ấy, là mình cũng sẽ tự động tỉnh dậy. Và nó sẽ không bị khó chịu, mà nó sẽ là kiểu tự nhiên, thoải mái, như là mặt trời tự nhiên vậy đó. Mọi người hiểu ý mình mà đúng không? Có một ngày gần đây thì mình dậy sớm để mình đi chụp một bộ ảnh trong lúc bình minh. Và lúc đấy mình nhận ra là bình minh đẹp đến mức nào. Và mình cảm thấy là mình muốn nhìn thấy nó mỗi ngày. Và nhất là bình minh vào mùa đông ấy mọi người. Nó thật sự là một cái khoảnh khắc rực rỡ nhất trong ngày. Và nó mang lại cho mình cảm giác rất là yên bình và rất là nhiều năng lượng để mình có thể đi tiếp một ngày xám xịt sau đó. Thế nên là mọi người nên thử, rất nên thử. Một trong những thói quen mới của mình dạo gần đây đấy là ngồi viết journal vào mỗi buổi sáng. Cái việc này thì nó giúp cho mình sắp xếp những cái suy nghĩ ở trong đầu mình một cách rõ ràng hơn và mình đỡ bị lo âu ở trong ngày ấy. Và thứ hai nữa là nhiều khi mình ngồi mình viết ra những cái luồng suy nghĩ của mình, nó cũng sẽ là cái nguồn cảm hứng cho chính bản thân mình nữa. Mình nghĩ trong ngày có một cái khoảng thời gian mình tĩnh lặng và mình tự nhìn nhận những cái suy nghĩ của mình là một cái việc rất cần thiết. Tại vì là tưởng tượng là nếu như mà chúng mình ngủ dậy cầm lấy cái điện thoại ngay lập tức và bắt đầu lướt các trang mạng xã hội thì rất nhiều thông tin nó sẽ ùa về. Và mình cảm thấy như kiểu là từ cái khoảnh khắc mình ngủ dậy cho đến cái khoảnh khắc mà mình nhắm mắt đi ngủ, mình cứ ở trên cái điện thoại và mình ngắm nhìn cuộc sống của người khác. Và mình tưởng đó là giải trí, thế nhưng mà thật ra nó lấy đi rất nhiều thời gian của mình để mình tập trung vào sống cái cuộc đời của chính mình. Vậy nên cái khoảng thời gian mình ngồi journal là cái khoảng thời gian mình lắng nghe những suy nghĩ của bản thân mình và từ đó hiểu bản thân mình hơn. Từ đó mà cái bản sắc cá nhân của mình cũng có dịp được bộc lộ rõ hơn. 12 tháng 11 hôm nay là bao nhiêu? Mình ăn sáng và tắm rửa xong thì trời sáng hoàn toàn và tất cả mọi người bắt đầu hoạt động, đi làm, mở cổng, đi học các thứ. Và mình cũng bắt đầu sẵn sàng cho một ngày mới. Rất là ngại khi phải thừa nhận, thế nhưng mà mình cảm thấy là mình nghiện mạng xã hội với mọi người. Mình dùng mạng xã hội đến một cái mức mà nó không lành mạnh nữa rồi. Mặc dù đấy là
công việc của mình. Thế nhưng mà mình nghĩ đấy cũng là một trong những cái yếu tố dẫn mình đến cái bước đường này. Tại vì mình luôn luôn nghĩ đấy là công việc của mình. Thế sau rồi mình cứ nghĩ không sao, mình đang lướt TikTok, mình đang lướt Reels, nhưng mà thật ra là mình đang research content. Thế nên là mình không cảm thấy guilty khi mà mình ngồi xem những cái đấy. Thế nhưng mà mình cảm thấy nó không hiệu quả ấy mọi người, nó không ra được một cái gì cả, mà chỉ là mình ngồi lướt cho vui vậy thôi ấy. Lướt kiểu phản xạ ấy, kiểu tay mình cũng nào như này, kể cả không có điện thoại trên tay mình cũng như này. Sao mọi người có biết cái theory là cái tay á, nó bị kiểu như này là tay của influencer, hoặc là tay của những người mà dùng mạng xã hội, dùng điện thoại quá nhiều, thì cái ngón tay nó sẽ không thẳng mà nó sẽ kiểu bị cong như này xuống đây, mọi người hiểu không? Tại vì là mình cầm điện thoại như này, cái ngón tay út nó kiểu đỡ ở đây, thế là cái ngón tay út nó kiểu bị cong luôn. Nên tôi phải cai nghiện mạng xã hội, đúng vậy. Yes, từ sáng giờ mình không động vào điện thoại. Không phải không động vào điện thoại, mà là mình không ấn vào những cái app đó. Đấy, khen cho bản thân mình. Để chúng mình ngồi skincare, makeup xong rồi sẽ bắt đầu ngày mới nhé. Cái vừa rồi mình xịt thì là xịt khoáng của Dalba. Mọi người nhìn ra này, như kiểu trắng gương luôn. Tiếp theo thì sẽ là dùng kem chống nắng. Kem chống nắng mình dùng là Dalba Tone Up Color Correcting. Những cái ngày nào mà mình kiểu tự tin về da của mình thì mình sẽ chỉ dùng kem chống nắng thôi. Và cái này kiểu nó có color correcting ấy, thế nên là nó cũng sẽ giúp làm đều màu da của mình luôn. Cái chất nó lỏng rất là dễ chịu, mùi như kiểu sữa chua ấy. Nhìn da này, trời ơi, oh my gosh. Nắng này để mọi người có thể nhìn thấy được da của mình. Oh my gosh, nhìn này. Chỉ cần kem chống nắng như này thôi là da của mình đã kiểu đều màu này, xong rồi bóng đẹp cả ngày rồi. Có thể so sánh mặt với cổ của mình, nó thể tone up rất là nhẹ nhàng, tone up một chút thôi, nhẹ nhàng. Đó, mình sẽ đánh cả cổ nữa nhá. Cái kem chống nắng này đúng là kiểu không có gì để chê luôn ý. Cái lúc apply lên da thì dễ chịu này, xong rồi vừa bảo vệ da khỏi ánh nắng mặt trời, vừa mang lại một cái hiệu ứng rất là đẹp cho da. Đang có một đám mây rất là dày bay qua nên là hết nắng mất rồi. Thế nhưng mà mọi người thấy là nói chung là nó vẫn glowy đúng không? Đấy, công nhận cái điều đấy. Và em này khi mà bôi lên mình cảm thấy là nó không quá ẩm, nó cũng không quá khô. Thế nên là nó rất là dễ chịu ở trên da, và mình nghĩ là nó sẽ phù hợp với tất cả mọi loại da và mọi loại thời tiết. Thành phần thì có chiết xuất từ rau má này, truffle oil này, acid hyaluronic, những cái thành phần giúp dưỡng, làm săn chắc da, làm sáng da và còn bám rất là chắc ở trên da nữa. Vừa là một cái lớp bảo vệ rất là tốt cho da của mình, vừa dưỡng vừa make up, làm glowy bóng đẹp cho da. Đấy, nói chung là 10 điểm. Trời đen xì luôn rồi. May mà hôm nay mình dậy sớm, mình làm được bao nhiêu việc xong rồi. Bây giờ mới có 9 giờ sáng thôi ấy. Bình thường mình dậy vào lúc này ấy, dậy lúc này khỏi quay cái gì luôn. Mình sẽ make up thật nhanh xong rồi mình sẽ trở lại. Ok, make up xong rồi thì mình sẽ xịt một cái lớp xịt khoáng của Dalba lên trên để cho cái lớp nhìn nó được glowy level max. Đấy, thì mọi người có thể thấy là mình xịt lên nhá. Thế nhưng mà nó không ảnh hưởng gì đến cái lớp make up của mình cả. Tại vì cái vòi xịt của cái này nó rất là xịn luôn. Nó là kiểu fine spray mọi người. Đấy, cực kỳ mịn như xương luôn. Nó không bị kiểu xịt kiểu xong rồi kiểu thủng cả make up, thủng cả nền kiểu thế. Thì cái này xịt rất là sướng, xịt lên make up hoàn toàn vô tư, không ảnh hưởng gì lớp nền hết mà nó còn đẹp lên nữa. Ngoài ra thì em này cũng được chứng nhận thuần chay, kiểm nghiệm da liễu, không gây kích ứng cho da và được các bác sĩ da liễu ở Hàn Quốc rất là tin dùng. Thế nên là yên tâm nha mọi người. Ok là xinh xắn rồi, bắt đầu một ngày thôi. Yeah. Who would have thought that Christmas
could bring tears to my eyes. Don't get me wrong, still enjoy time. Ui, trông xịn nhỏ. Hôm nay mình đi đến một cái thư viện mới để học ở ngay Darmstadt luôn. Bạn mình mới chỉ cho mình, và thư viện này kiểu ở trong một cái toàn lâu đài cổ và ở trong nó lại hiện đại. Nên nó rất là đẹp và rất là sạch sẽ và học rất là thích. Mình đã làm được 6 cái session Pomodoro kéo dài khoảng 3 tiếng rưỡi, 4 tiếng gì đó. Và mình thấy học ở đây rất là hiệu quả nên chắc là mình sẽ đến đây thường xuyên hơn. Don't forget. Hello mọi người, mình đã học xong rồi. Mình đang kiểu debate là có nên đi bơi không. Mình rất muốn đi bơi nhưng mà mình rất là ngại cái khoản mà cởi quần áo xong rồi cái khoản mà mặc quần áo vô đi tắm. Mình rất thích cái đoạn bơi thôi. Đấy. À, có cây thông rồi này. Look at this, đâu rồi? Hey. Cây thông người ta đã dựng lên rồi. Giữa tháng 11 là còn một tuần nữa nó sẽ tưng bừng vui chơi Giáng sinh. Sau những lúc mà mình học hành căng thẳng xong rồi mình thả trôi ở trong nước, cảm giác rất là đã luôn đấy mọi người, cực kỳ thư giãn mà còn khỏe người, đẹp dáng nữa. Hello mọi người, mình vừa mới bơi xong. Cái này hay cực. Lúc đầu mình tưởng cái này là cái để sấy tay nhưng mà không phải, nhìn này. Sấy đầu. Các bạn chỉ cần ngồi đây thôi. Nếu mà ai không có người yêu sấy tóc cho, có thể mua này về đặt ở trong nhà vệ sinh. Ôi chưa? Hello, bơi xong rồi, mặc đồ ấm áp rồi. Bây giờ mình sẽ đi ăn tối xong rồi về nhà thôi. Bơi xong thật là đã. Thật sự một ngày kiểu học hành căng xong rồi mình thả trôi trong làn nước. Xong có cả nhạc thiền nữa, nhạc hôm nay không hay lắm nhưng mà cũng ok. Mình sẽ ra hỏi xem có vé tháng không. Kind of cold. You know you've got a hand to hold. Come along now and play. What a wonderful day. Mèo ơi, sao không có ai đón tôi? Cho mọi người xem dưa muối mình làm. Đây là hũ dưa của mình. Nhưng mà hôm nay chúng mình sẽ không ăn tối nữa, tại vì là mình đã ăn no với bạn mình rồi. Và mình đang kiểu ở trong guồng ấy mọi người. Mình rất là muốn quay trở lại viết bài tiếp, đọc bài tiếp. Trời ơi, tinh thần này thật là đáng khen. Mình cảm thấy thật sự là cái việc mà mình không động đến mạng xã hội nhiều, cái ngày của mình nó kiểu dài ra bao nhiêu luôn ý. Nó thật sự dài ra rất nhiều. Và mình có nhiều cái khoảng trống suy nghĩ hơn. Mình nghĩ được nhiều thứ, mình làm được nhiều thứ hơn, productive hơn, hạnh phúc hơn rất nhiều vào cuối ngày. Bây giờ mình sẽ đi ủ tóc, sau đó mình sẽ ngồi viết bài tiếp. Một cái ủ tóc của mình cho mọi người xem. Mình ủ tóc bằng dầu dừa. Mình sẽ bôi cái đống dầu dừa này lên tóc, xong rồi mình ủ tầm khoảng 1 tiếng 2 tiếng. Mình ngồi viết bài, làm việc, nấu ăn hay gì đấy, mình để trên đầu xong rồi là mình xả nó đi. Thế thôi. Thế là xong rồi. Chúng mình giống Đàm Vĩnh Hưng quá, mình phải đi tẩy chân tóc thôi.
có một cái mẹo làm đẹp rất là hay mà mình xem ở trên TikTok hay sao ấy. Đấy là mua cái đôi tất silicone về, xong rồi sau khi mà mọi người ngâm chân hoặc là tắm bồn ngâm bồn xong ấy, người sạch sẽ rồi thì mọi người sẽ cho cái body lotion vào trong cái silicone socks đấy. Xong rồi mọi người đeo nó vào chân như kiểu là mask dành cho chân ấy. Thế xong rồi chân mọi người sẽ kiểu cực kỳ mềm mại. Nhưng mà bị một cái là đi cái tất này vào xong rồi không di chuyển được, hơi khó di chuyển nhá. Mùa đông thì trời tối rất là sớm mà nó sẽ kiểu đánh lừa mình là ôi trời tối rồi, bây giờ phải nghỉ ngơi thôi. Thế nhưng mà không, lúc đấy mới có khoảng 5-6 giờ chiều thì thôi. Thế nên là về nhà một cái là mình sẽ sắp xếp một cái chỗ ngồi thật là ấm cúng, thoải mái để có thể có tinh thần. Xong rồi mình tiếp tục học bài tiếp, mình thắp nến lên này, mình chuẩn bị nước, mình chuẩn bị đồ ăn vặt các thứ. Xong rồi mình ngồi mình làm việc tiếp. Chứ không kiểu nằm ra giường một cái là coi như sau hết buổi tối luôn, nằm đến đêm luôn. Đến 10 giờ hoặc muộn nhất là 11 giờ thì mình sẽ bắt đầu chuẩn bị để đi ngủ. Mình sẽ uống một shot collagen, xong rồi mình sẽ ngồi skincare. Đến cuối ngày rồi thì mình sẽ cho bản thân mình giải trí một chút. Đó là cái ý của mình khi mà mình nói là mình cai mạng xã hội. Đấy là không phải lúc nào mình cũng xem, mình cũng kiểu bừa phứa suốt cả ngày, mà mình sẽ giải trí vào đúng cái lúc mà mình cần, mình muốn được giải trí. Đó thì là vào cuối ngày mình sẽ ngồi nghe Stephanie Su kể chuyện kiểu true crime các thứ, rồi self-care, xong móng tay, dưỡng da các thứ. Sau đó thì mình sẽ có thể thoải mái ra đến đi ngủ. Và việc cuối cùng mình làm trong ngày đấy chính là bật podcast của Emma Chamberlain lên nghe. Tại vì chắc là cùng lứa tuổi ấy, thế nên là mình rất là thích nghe Emma Chamberlain nói linh tinh về những cái việc mà kiểu bản thân mình cũng quan tâm ấy. Đấy, xong rồi mình sẽ set cái timer ở trên Spotify là 30 phút thôi. Bởi vì thường mình nghe tầm 10-15 phút là mình đã ngủ quên mất rồi. Ở đây phòng ngủ của mình thì nó cũng sẽ tự động tối dần và tắt hẳn vào lúc 11 giờ. Là mình sẽ chìm vào giấc ngủ, và đó là kết thúc một ngày productive self-care cũng như là cai nghiện mạng xã hội của mình. Hy vọng là mọi người đã enjoy cái ngày hôm nay cùng với mình. Mình cảm thấy rất là vui vì một ngày như thế này, đây là một ngày lý tưởng của mình. Ok, chúc mọi người ngủ ngon nhé. I love you. Hẹn gặp lại tuần sau. Bye bye.